lên 20W mọi người thấy không? Vậy là cái này nóng rồi nha. Giờ mình sẽ hàn vô đây. Đó, ok. Đó. Hi, mình xin chào tất cả mọi người. Rất hân hoan và chào đón mọi người đến với kênh của mình. Lần đầu tiên mình chúc con người có một buổi tối thật vui vẻ, tràn đầy sức khỏe và hạnh phúc bên gia đình và người thân nha mọi người. Đây, hôm nay mình chia sẻ mọi người trên tay của mình là đang cầm một cái đầu mũi hành gót chính hãng nha mọi người. Mình mua lại trên Shopee với giá 35 cành nha mọi người. Đây là mình có một dự định làm một cái mỏ hàng để mà mình cầm theo. Mình có mỏ hàng này kiểu giống như này nè mọi người. Đó, nhiều khi không có điện thì nó sẽ bất tiện. Trên thị trường hiện nay nó bán rất nhiều loại cái mũi hàng xài bằng pin nha mọi người, nhưng mà giá thành cao. Nhưng mà đây mình thích chế cháo, với lại mình thấy mọi người lúc này hay chế cái mỏ hàng mà xài buri sấy mọi người, dành cho ô tô á, chế xài 12V. Hôm nay mình chia sẻ, mình sẵn nên mình mua một cái đầu mũi hàng gót này, nó xài ngon hơn. Nó vừa xài điện tích của nó từ 0 đến 24V, nó lưu động được. Mình thích xài 12V cũng được, từ 24V đổ lại nha mọi người. Mình có những người bạn của mình đó đã từng chế ra cái mỏ hàng buri sấy để phục vụ công việc của mình, cầm tới cầm lui cho nó tiện. Thì trên thị trường nó cũng bán rất nhiều loại, như là sản phẩm của Inco và Total nó cũng có bán loại mỏ hàng 40W là cắm pin, xài pin nha mọi người. Đó, nhưng mà nó phải qua cái đế chuyển. Ở đây mình làm đơn giản thôi, mình có một cái mũi hàng và một cái đầu chuyển vậy thôi. Mình sẽ chế thành một cái khoan nha, cái mũi, quên xin lỗi mọi người, mình sẽ chế thành cái mũi hàng này nè. Đây là mình có mỏ hàng có 20.000 thôi mà nó cũng bị hư rồi. Mình bỏ cái mũi hàng đi, mình sẽ chế cái này vô. Trước tiên mình sẽ coi cho mọi người coi thấy cái chức năng của cái mỏ hàng này nha mọi người, nó như thế nào nha. Đây, mình có cái đồng hồ đo cái số watt của nó. Và ở đây mình có cục outer 12V 5A. Cái mũi hàng này đó mọi người, nó có 4 cái dắt. Đó, 4 cái dắt mình bỏ 2 cái dắt kia đi, tại vì nó bỏ trong cái mũi hàng, cái tay hàng của nó đó thì nó có dắt nguồn và dắt cảm biến nhiệt độ nè, là 2 cái dắt nguồn DC vô mọi người. Thì mình kế 2 cái vít này cắm vô, nó không phân biệt DC nha. Ok. Đó, nó không phân biệt âm dương nha. Và ở đây mình có một cái dắt đầu nối ra nè. Mức cái nóng như thế nào nha, nó ăn bao nhiêu watt nha mọi người. Đây. Ôi chà, nguy hiểm cái vậy. Đây, mình sẽ cắm vô. Đó, mọi người thấy không, nó đã lên 20W nha mọi người. Cái này rất là mau nóng, mới mấy giây rồi đã nóng rồi, nó nóng ngang ngửa với cái mỏ hàng này luôn nha mọi người. Đó, mỏ hàng nóng lẹ lắm. Cái này nó cũng rất nóng, chưa gì nó nóng là mình cắm thử vô cái này cho mọi người xem nè. Đó, thấy chưa, rất nó bám thiết nha mọi người. Rất ok. Và ở đây mình có cái mạch nè, mình thử cho mọi người xem nha. Thử tháo con tụ này ra nè. Đấy đó, người thấy không, có con tụ nữa ra nè.
đó, cho mọi người xem con tụ nè. Ok nha mọi người, bây giờ mình sẽ đi vào tiến hành mình chế nha, để mình rút ra đây cho nó nguội bớt đi. Bây giờ mình ra vô chế cháo nha mọi người, mình sẽ chế thành một cái cây ở hàng này đó. Mình có cái cây này nó bị hư rồi, mình sẽ bỏ đi, mình chỉ lấy cái thân này thôi, mình bỏ sợi dây đi, bỏ dây nguồn này, và mình bỏ luôn cái mũi luôn nha mọi người đó. Và cái ruột cái này ở trong đó mình tháo 4 con ốc này ra, 3 con ốc dưới đây tháo bỏ luôn. Tại mình cũng coi vài video thấy nhiều anh em chế mà cái toàn cái mũi hàng muri sấy không à. Cái đó nó nóng dữ lắm nha mọi người, nó ăn dòng cũng cao nữa, nó nóng là đỏ luôn. Cái buri á nó rất là nóng, còn cái này nó chỉ ăn 20W thôi đó. Mình tháo ra ốc mình bỏ riêng ở đây, và mình tháo ra luôn, mình lấy cái ruột trong, mình bỏ cái ruột nha mọi người đó. Mình bỏ cái ruột này đi, giữ lại mấy con ốc này. Cái ruột này nè, cái lò xo sensor nó mình bỏ đi, dục luôn. Mình sẽ giữ lại cái này thôi. Bây giờ mình bắt đầu mình ấy vô, đó, mình nhét nó qua nha mọi người đó. Thì mọi người nhớ nên siết chặt này lại nha, cho nó khỏi bung ra chống gì á. Gắn này nó cũng hơi lỏng lỏng thôi mọi người. Bây giờ mình gắn gá trước, mình coi như thế nào. Thì nó cũng thấy, mình thấy nó gắn cũng y chang à. Đây đó mọi người thấy không, gắn vô nó cũng hơi cứng. Đây đơn giản lắm nha mọi người, mình thấy nó cũng dễ. Người muốn thì cho nó lên một xíu mà đút này vô. Rồi chừa cái lỗ ra mọi người, và mình bắt này vô, thử mấy ngóng lại. Đây nó vừa ngám luôn á. Trên đây nó hơi khích một chút thì mình khoét ra cho nó rộng rộng một chút, còn ở trên đây thì mình gắn mấy ngóc này vô nha mọi người. Cái này là rất đa năng, mình có thể mình cầm đi đâu mình xài cũng được á. Trước mắt á, mình sẽ là làm thử cái này rồi mình coi nó như thế nào. Mình xài một thời gian là mình sẽ chế tiếp nha mọi người. Bây giờ là mình làm thử cái bản thử nghiệm. Mình thấy cái mũi này, mũi hàng chính hãng, nó có ghi đầy đủ cái thông tin đây nè. Có gì anh em nào muốn mua á, có 35.000 cành, 35.000 một mẫu hàng thôi, thì mình sẽ để cái liên kết trong phần mô tả rồi anh em vô anh em mua. Mình thấy nói chung là xài ok là mình giới thiệu cho mọi người thôi, nhất là mình xài những anh em chế cháo điện tử này nè, thuận tiện công việc đó. Như mọi người đã thấy, chỉ cần vài động tác mình đã làm được cái mẫu hàng nha mọi người đó. Đây là sơ bộ thôi, mình sẽ chế thêm này nữa. Mình có một cái dắt này nè mọi người, mình sẽ gắn đây, mình thử là nó vừa e luôn đó mọi người ơi. Thì mình canh cái dây cho nó vừa vừa thôi, mình sẽ ấy ra thêm mình canh này nè tới đây cho nó thế nào. Cuối cùng mình cũng hàng xong rồi mọi người. Bây giờ dán nó vô. Đó. Wow. Vừa ngắm nha mọi người.
cho 2 miếng keo đây là tuyệt vời luôn. Như vậy là mình đã chế xong và hoàn thiện cái mũi hàng, cái mẫu hàng Ghost DIY nha mọi người. Mọi người xem nè, tuyệt vời chưa? Ghost thì mình thích tinh chỉnh là mình cho nó xuống hay lên cũng được, thì mình chỉnh ngay nè, cho nó rộng ra, xuống thì mình đẩy xuống, lên mình cho lên thôi, khi mình khóa hay lại cho nó khỏi xục xịt nha mọi người. Rồi ok, bây giờ đã xong nha mọi người. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ thử. Rồi đi vô cái bước quan trọng đây. Đây, mình sẽ mở lên đó, mọi người xem coi. Mình sẽ cắm vô nha, cắm vô đó, lên 20W mọi người thấy không? Vậy là cái này nóng rồi nha. Mình thử coi nó ok, nó ngon cỡ nào. Nóng lẹ nha mọi người thấy không? Mấy giây là nóng rồi nè. Em phóng to lên xíu cho mọi người xem. Đó. Giờ mình sẽ hàn vô đây. Chấm hàn nha mọi người. Mọi người thấy không? Đó, ok. Đó, người thấy sao? Quá ngon rồi đó. Chắc chắn. Quá tuyệt vời nha mọi người. Đó, mọi người thấy nè. Ok nè. Mình sẽ hàn lại 2 cái cho mọi người xem nè. Mọi người thấy 2 cái này đâu? Mình sẽ xi chì vô. Thấy 12V là cũng ngon, chuẩn chỉ rồi đó. Rồi. Thấy không, nó bám ok không? Giờ mình lấy mũi này nè, vệ sinh. Coi nó bám thiết không mọi người? Bám ok nha. Ồ. Rồi mình tháo ra xong đó, quá ok. Mọi người thấy cái đầu mũi hàng nó dính là đó, dính mũi hàng, nó dính chì à. Quá ok nha mọi người. Yeah, coi nó nóng không? Ồ, nó cũng không nóng, hơi ấm ấm nha mọi người. Đó, mọi người thấy thế nào? Ok, mình hy vọng qua cái video này mình đã chế được cái tậu được cho mình, riêng mình một cái mũi hàng Ghost tự chế DIY để mình cầm đi khi mình cúp điện là không có điện, mình có thể dùng 12V trên cái cục sạc, cáp sạc tăng volt từ 512 qua cái sạc dự phòng nè, hay là cái nguồn pin trong cái máy khoan nè, từ 12V đến 21V mình xài vẫn được luôn. Cái này tại cái này là nó từ 0 đến 24V theo nhà bán hàng người ta nói nha mọi người, rất chuẩn chỉ. Mình thấy xài cái nào ok á mọi người. Nếu anh em chế cháo muốn để cho mình một cái á, thì mình nên thấy mọi người nên khuyên mọi người mua cái mẫu hàng có này mọi người, rất là ok, thấy ngon xịn. Chế này không đáng, không nhiêu tiền á. Cái mũi hàng này 35.000, cho cái cây hàng này 20.000 đi là 50.000.
với cái dắt này cho 5.000 đi, 35 40 60 ngàn là hết, xong cái mẫu hàng xịn sò. Mình xin dừng video ở đây. Mình hy vọng mọi người sẽ yêu mến mình, cho mình ủng hộ mình một like, một chia sẻ, mình đăng kênh để mình có thêm động lực làm nhiều video hay hơn, nhiều video chế cháo và chia sẻ những cái gì hay hơn trong cuộc sống cho mọi người nha mọi người. Mình thân ái chào tạm biệt mọi người, bye bye.